to get the day right, of course. Để có thể là bắt đầu một ngày mới một cách đúng đắn. Speak about communication skill. Và cái mà hôm nay tôi sẽ nói đó chính là về cái kỹ năng giao tiếp. Now we all know that communication skill is an easy word to use. Và chúng ta cũng biết với nhau rằng là kỹ năng giao tiếp là một cái từ rất là dễ để có thể sử dụng. Is to be able to speak to the other person. Là có thể là chúng ta nói chuyện với người khác. So that the persons will believe us. Mà sau đó người đấy là người ta sẽ tin chúng ta. The persons will trust us. Cái người đấy người ta sẽ tin cậy chúng ta. And to buy from us. Và sẽ mua từ chúng ta. Or to accept the ideas that we have. Hoặc là người ta phải đồng ý về cái ý tưởng mà chúng ta có. I think that it is important. That's the reason why communication skill has always been a very, very important skill. Đấy là lý do tại sao cái kỹ năng giao tiếp luôn luôn là một trong những kỹ năng quan trọng. Whether we're going to communicate with the younger persons to the older persons. Liệu rằng là chúng ta có giao tiếp với những người trẻ hơn hay kể cả là người già hơn. Professionally or unprofessionally. Một cách chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp. That was the reason why there's six different ways of communications. And that was introduced to you with hunter, painter, actors, counselors, architects, and the farmers. Đấy là lý do tại sao mà chúng ta có 6 cái hình mẫu giao tiếp đi từ thợ săn, họa sĩ, diễn viên, nhà tư vấn, kiến trúc sư và nông dân. Yeah, the first three are more transactional. The only focus is want to get the results and move on. Và ba cái kiểu đầu tiên là người ta tập trung vào cái phần bán hàng theo kiểu giao dịch và người ta chỉ có muốn là đạt được kết quả sau đó và bắt đầu là tiến tới đi luôn. The counselor, the architects, and the farmers focus on building a long-term relationships. Và ba cái kiểu còn lại đó chính là nhà tư vấn, kiến trúc sư và nông dân, người ta tập trung vào cái việc xây dựng một cái mối quan hệ dài hạn. So of course the three is more relationship focused, lesser of the results. Và ba cái kiểu này thì tập trung hơn nhiều vào mối quan hệ và tập trung ít vào kết quả hơn. But irrespective, at the end of the day, we still got to achieve our objective. Nhưng mà một cách thực sự là chúng ta đều hiểu được rằng cho đến cuối cùng ấy là tất cả chúng ta đều phải đạt được cái kết quả mà chúng ta muốn. So it is just so important to be able to communicate with the right mindset and the right objective. Thế nên là nó cực kỳ quan trọng để chúng ta phải giao tiếp với một cái tư duy đúng đắn và một cái mục tiêu đúng đắn. Alright, so we all know well now that look here, when we communicate with another person. Và tất cả chúng ta đều biết được rằng là khi mà chúng ta giao tiếp với một người khác, what is really the mindsets that we need to adopt? Vậy thì đâu là cái tư duy mà chúng ta cần phải chấp nhận? What is the objective? Đâu là cái mục tiêu? When we communicate, ladies and gentlemen, it is really about our mindset. Vậy thì thưa quý vị và các bạn, khi mà chúng ta giao tiếp với nó thực sự là cái tư duy của chúng ta. And what is then when you talk about mindsets, we are dealing with what is really at the end of the day our objective that we wanted to achieve with the persons that we are dealing with. Vậy thì khi mà chúng ta nói về chúng ta xử lý thì chúng ta còn nói về cái mục tiêu nữa. Yeah, so do we wanted to build just the belief which is quite transactional? Vậy liệu rằng là chúng ta chỉ có muốn xây dựng cái tin thôi thì nó theo cái kiểu giao dịch? Or to be able to achieve a long-term trusting relationship? Hay là mình muốn tạo ra được một cái mối quan hệ có cái độ tin cậy trong dài hạn? So normally whenever we meet someone, và thường ấy khi mà chúng ta gặp ai đó, we will probably be having certain kind of mindsets and attitude. Chúng ta sẽ thường có những cái tư duy nhất định và những cái thái độ nhất định. This is how I wanted to see this person and achieve the objective that we want. Thì đây chính là cái cách mà tôi muốn gặp cái người này và đạt được cái mục tiêu mà tôi muốn. Even having fun. Kể cả là chỉ vui thôi. Having a beer. Hoặc là đi uống bia với nhau thôi. When we sit down with a person, khi mà chúng ta ngồi xuống với cái người đó, we just want to enjoy ourselves. Chúng ta chỉ muốn là tận hưởng bản thân mình. And that's the kind of mindset that we have, right? Thì đấy chính là cái kiểu tư duy mà chúng ta có. So that's the reason why communications are always coming together with a set of certain mindsets and attitudes. Thế nên là giao tiếp nó luôn luôn đi cùng với một cái nhóm tư duy và thái độ nhất định. And because there's a certain kind of objective that we want. Và bên cạnh đó cũng tất nhiên là có một cái nhóm mục tiêu mà chúng ta muốn. It will naturally result in a certain kind of relationship model we have with the other persons that we are dealing with. All right, with the buyers that we are dealing with. Thì nó sẽ ra được một cái kết quả nhất định mà chúng ta tiếp xúc với cái người mua hàng của chúng ta.
Our ability to access the customers also comes with experience. Và tôi nghĩ rằng là cái khả năng mà có thể đánh giá nó cũng đến từ cái kinh nghiệm của chúng ta. So the more that we do, the more that we become better. Chúng ta càng làm nhiều thì chúng ta sẽ càng trở nên tốt hơn. Yeah. So normally when we assess customers, và thường là khi mà chúng ta đánh giá khách hàng, first thing first is that we need to know what sort of products we are selling. thì đầu tiên chúng ta cần phải biết được rằng là chúng ta đang bán cái loại sản phẩm Are we gì. selling a product that's high values? Chúng ta bán cái sản phẩm giá trị cao. Because high value product you don't expect to just close within a short time. Và khi mà chúng ta biết được rằng chúng ta bán cái sản phẩm giá trị cao thì chúng ta biết rằng chúng ta không thể nào mà chốt ở trong cái khoảng thời gian ngắn được. Yeah, so the products will also help us to decide what sort of preferred image that your buyer would prefer. Thì thường là những cái sản phẩm như thế nó cũng sẽ quyết định một phần ở trong cái hình mẫu của chúng ta, ở trong cái hình mẫu của khách hàng mong muốn. Of course, on the other hand is that you need to qualify your leads, right? Và cái tiếp theo đó chính là chúng ta phải phân loại, phải lọc những người khách hàng của mình. I always say that the more you know the customer, the better you are. Tôi thường nói rằng là các bạn càng biết về cái người khách hàng nhiều thì các bạn càng tốt hơn. Yeah, remember that when the facts, the more you know about the customer, the chances that you know whether the person is going to buy or not. Và chúng ta càng biết nhiều về cái người khách hàng thì chúng ta càng biết rằng là liệu người ta có mua hay không, thì cơ hội mà chúng ta biết nó càng cao. And throughout our program, we break it down into 4 different categories of leads. Và ở trên suốt cái quá trình ở trong cái chương trình của mình là mình chia nó ra làm 4 cái loại khác nhau của khách hàng. We talk about the sure close. Chúng ta nói về cái khách hàng chắc chắn chốt. Somebody that you go in there, you really know that the person's trusted you. Và những cái người mà khi mà chúng ta đến đấy là chúng ta đã biết được rằng là người ta tin cậy chúng ta, thực sự là tin tưởng chúng ta. And most of the time, you can also close by obligation. Và nhiều khi những cái người đó thì chúng ta có thể chốt bằng cái nghĩa vụ. Versus a cold call. Là thử so sánh với những cái người khách hàng like. Somebody that you do cold call and you meet for the first time. Khi mà chúng ta tiếp xúc với một số những cái khách hàng lạnh và đây là cái lần gặp đầu tiên. So the profile by qualifying the customer is very important. Thế nên là cái hồ sơ thông qua cái việc là phân loại và lọc cái khách hàng cực kỳ là quan trọng. And remember the CASA. Và hãy nhớ về cái CASA của chúng ta. The knowledge. Là cái kiến thức. If you think about it, if your profile of a customer is a CEO, for example, he knows a lot of things. Và ví dụ như là cái hồ sơ của cái người khách hàng này là cái người CEO chẳng hạn. Or you are talking about financial needs, you are talking to accountants. Hoặc là mình nói rằng là accountant is somebody that knows the number, đó. Hoặc là mình có thể là nói chuyện với những cái người mà dựa trên cái nhu cầu, có thể là nói chuyện với một cái người kế toán chẳng hạn. So the profile of these persons that you are talking to is very important. Thế nên là những cái hình mẫu, cái hồ sơ của cái người này ấy, thì cực kỳ là quan trọng. And of course, the next thing is what I call the point of engagement. Và tiếp theo cực kỳ quan trọng nữa đấy là cái mà tôi gọi là cái điểm gắn kết khách hàng. At which point of the sales process you are engaging the customers? Các bạn đang gắn kết với khách hàng ở trong cái điểm nào ở trong quy trình bán hàng? Is it the steps in when you're finding like making approaches? Liệu rằng là nó ở trong những cái bước mà khi mà các bạn tiếp cận khách hàng, or conduct a presentation, hay là ở trong cái bước mà chúng ta thuyết trình bán hàng, closing, hay là bước chúng ta chốt? you need to know where at what point you're engaging your customers. Thì chúng ta cần phải biết rằng là chúng ta đang tiếp xúc với khách hàng ở cái điểm nào. And the next one is obviously you were given the time. Và cái tiếp theo ấy cực kỳ là dễ thấy, đó chính là cái thời gian mà chúng ta có. You may ask for 2 hours. Và có thể rằng là mình có thể hỏi xin 2 giờ. But in the end you only got 30 minutes. Nhưng mà cho đến cuối cùng thì chúng ta chỉ có khoảng 30 phút thôi. Yeah, so you know that this is the part where you know that there's a lot of study about buyers, customer behaviors and so on. Và nó sẽ có rất là nhiều những cái tìm hiểu, những cái nghiên cứu về cái người khách hàng, về những cái hành vi của người khách hàng. But there are factors like time you are not in control. Nhưng mà một số những cái như là thời gian chẳng hạn thì mình không kiểm soát được. Well, you think that the persons give you a certain amount of time. Và bạn nghĩ rằng là cái người này người ta cho chúng ta một cái khoảng thời gian nhất định. But you and I know that very often we ended up with no time. Nhưng mà thường ấy, tôi và bạn đều biết được rằng cho đến cuối cùng thì chúng ta lại vẫn cứ cảm thấy là thiếu thời gian. That is the reason why we need to adjust ourselves very fast. Thì đấy là lý do tại sao mà chúng ta cần phải
điều chỉnh bản thân thật là nhanh. The last one is where are you meeting this person? Và cái tiếp theo đó chính là các bạn gặp cái người này ở đâu. Assuming that you are selling a product that you need to show, no? Và hãy thử giả định rằng là mình bán một cái sản phẩm mà mình cần phải cho người ta thấy. But the environment doesn't help you to show. Nhưng mà cái môi trường nó không giúp bạn để cho người ta thấy được. So you need to adjust Cho yourself nên là again. mình cần phải thay đổi, cần phải điều chỉnh ở đây. So actually, I thought that the most dynamic things in sales is actually the situations that are around this persons when you meet the buyer. Và một cái phần ở trong bán hàng đó chính là cái tình huống mà khi mà chúng ta gặp cái người khách hàng này. That is the reason why our ability to assess the preferred profiles is important. Thì đấy là cái lý do tại sao mà cái khả năng để có thể là đánh giá về cái hình mẫu là cực kỳ quan trọng. The only difference in our program is that we use six different approaches. Và chỉ có cái điều khác biệt ở đây đó chính là chúng ta sử dụng 6 cái hình mẫu. You to adjust ourselves more quickly. Để có thể là giúp các bạn để có thể thay đổi bản thân mình một cách nhanh chóng hơn. Example, today I tell you you have a nasty customer, you better be a counselor. Và ví dụ như là tôi nói rằng là ngày hôm nay bạn có một cái khách hàng khó tính thì bạn cần phải trở thành cái nhà tư vấn. But you have a mindset, no, I don't want to do all these things. Nhưng mà bạn có một cái tư duy rằng là tôi không muốn làm tất cả những cái này đâu. But your boss say no, you must do. Nhưng mà ông chủ của bạn nói rằng là không, bạn cần phải làm cái điều đó. So you need to adjust yourself. Thì các bạn cần phải thay đổi, các bạn cần phải điều chỉnh bản thân. Let's say from a hunter to a counselor. Và nói ví dụ như bạn cần phải chuyển từ cái người thợ săn sang cái người nhà tư vấn. Using the CASA strategy. Và sử dụng cái chiến lược CASA. Yeah. Hello. Xin chào. Now, okay, let's focus on the ideas of STM. Và bây giờ hãy tập trung vào ý tưởng của STM. Now, the ideas when I started developing this STM. Và khi mà cái ý tưởng của tôi khi mà bắt đầu mà phát triển ra cái STM này was really to solve business problem. Thực sự là để giải quyết cái vấn đề của doanh nghiệp. All right, because I have gone into some consultancy for sales, and me myself building sales people. Khi mà tôi đi làm những cái cố vấn cho bán hàng ấy, và bản thân tôi cũng có thể là xây dựng những cái đội ngũ bán hàng nữa. Of course, I have got many kind of people that goes into my funnels. Thế nên là tôi có cực kỳ là nhiều những cái người mà đi vào trong cái phễu của tôi. We got people that never been in the sales, never been selling anything. Chúng tôi cũng vẫn có những cái người mà người ta chưa có bán hàng bao giờ. Like engineers. Giống như kiểu là những cái người kỹ sư. Engineer technically they just do machine. Những cái người kỹ sư chẳng hạn thì nói một cách bình thường là họ chỉ có làm máy móc mà thôi. Or people that are already in the industry for a long time. Hoặc là những cái người mà đã ở trong cái ngành cho dài hạn rồi. So to me is this that I just want to solve problem. Nhưng mà tôi chỉ muốn là giải quyết cái vấn đề thôi. Now, you notice that what I do in the performance loop. Vậy thì các bạn mới có thể để ý rằng là những cái gì tôi làm ở trong cái phần vào lập hiệu suất. If some of you answer those questions, nếu mà một số người nào đó mà trả lời cái câu hỏi, you are directed to think about something that your objective is in engaging the other person. You are in the questions you are asked about a situations that you are in. Và ví dụ như ở trong một số những cái câu hỏi ấy, mà các bạn hỏi về những cái tình huống mà các bạn đang ở đó. The question is always putting you into one position, into a situation or an event. Và cái câu hỏi đây luôn luôn hỏi rằng là để có thể là đặt bạn vào trong một cái tình huống, vào trong cái sự kiện. And how will you respond to the situation? Và cái cách mà các bạn thể hiện ở đây là cái cách mà chúng ta sẽ phản hồi với cái tình huống như thế nào. And that is how the questions are being set up for. Thì cái bộ câu hỏi đấy nó được thành lập dựa trên những cái như thế. And from there, yes, we have done thousands of people. Và đúng vậy, từ đó là chúng tôi đã làm đối với hàng nghìn người rồi. I prefer that the accuracy will be down to yourself. How does it benefit you? Yeah, the important thing is this, that when you do the questions, vậy thì thầy nhắc lại một lần nữa rằng là khi mà mình làm cái bộ câu hỏi á, it gives you an idea of your potential STM image. Nó đưa cho các bạn một cái ý tưởng của cái hình mẫu nhìn thấy tiềm năng của bạn. When you engage with your potential buyers, khi mà các bạn tiếp xúc với cái người khách hàng tiềm năng của mình. So the thing is that if you are salesperson, non-salesperson, vậy thì cái vấn đề ở đây, nếu là bạn là người bán hàng hoặc là không phải là người bán hàng, you are forced into a situation, thì các bạn bị bắt buộc để đặt ở trong một cái tình huống. How would you respond? Rằng là các bạn sẽ phản hồi như thế nào? And that is how the whole profiling strategies are built. Thì đấy chính là cái chiến lược để có thể xây dựng nên cái hình mẫu. And then the next very important thing is that, like I say, that you need to assess
and to create a casa so that you can be able to identify the preferred situations that you might be in. Và chúng ta sẽ có thể là sử dụng để có thể là đánh giá, chúng ta đánh giá xong sau đó chúng ta sử dụng casa để có thể thay đổi, để có thể là đưa đến chúng ta đến cái hình mẫu mà chúng ta đang muốn ở trong cái tình huống đấy. And when you are aware, và khi mà các bạn nhận thức được, you need to adjust yourself. Thì chúng ta cần phải thay đổi, điều chỉnh bản thân mình. And we focus on this concept called casa. Và chúng ta muốn tập trung vào cái concept gọi là casa. Adjustments in your knowledge, your attitude, your skills, and to focus on the result or the objective. Sự thay đổi ở trong cái kiến thức về thái độ, kỹ năng và trách nhiệm giải trình. So that's what we do in this particular program. Thì đây chính là những cái gì mà chúng ta làm ở trong cái chương trình này. The answer is that if you don't have sales experience. Và cái câu trả lời đó chính là nếu mà bạn mà không có cái kỹ năng, không có những cái kinh nghiệm bán hàng. And I think at least you communicate, right? Nhưng mà tôi nghĩ rằng ít nhất thì bạn giao tiếp mà. Or you are preparing to communicate with people with the right mindset and objective. Và các bạn cũng chuẩn bị để có thể giao tiếp với người ta theo một cái tư duy và một cái mục tiêu đúng đắn. In this case, if you are a non-sales person, và ở trong cái trường hợp này, nếu bạn không phải là cái người bán hàng, we gotta ask ourselves, if we put into a situation of selling, thì chúng ta cần phải hỏi bản thân rằng là khi mà chúng ta đặt ở trong cái tình huống là phải bán hàng, what would I be? Thì tôi sẽ trở thành như thế nào? And this is the profile that will come out. Thì đấy chính là cái hình mẫu nó sẽ đưa ra. So that's how it's been structured. Thì đấy chính là cái cách mà nó đã được cấu trúc. So it will be very interesting to know what is my scene image. Vậy thì đấy là cái cách mà các bạn sẽ có thể biết được rằng là cái hình mẫu nhìn thấy của tôi. That's my answer. Thì đấy là cái câu trả lời của tôi. Hello. Yeah. Yes. Normally we focus on the 12 steps và đúng of vậy, engagement. thường là mình sẽ tập trung vào 12 cái bước bán hàng. And sometimes you need to be able to access what would be the preferred image at each point of the engagement. Và nhiều khi là chúng ta cần phải biết được rằng là ở trong một cái điểm tương tác với khách hàng thì đâu là cái hình ảnh ưa thích của khách hàng. Let's take an example of closing attempt. Vậy thì bây giờ hãy lấy ví dụ ở trong cái bước mà chốt đi. If let's say for example your profile is counselor. Và ví dụ như là tôi lấy cái ví dụ cái hình mẫu của bạn là nhà tư vấn. And you don't really focus on closing. Và các bạn cái hình mẫu đấy thì các bạn không tập trung quá là nhiều về cái việc chốt. Because at closing, if you are a counselor, technically you're not focusing on closing. Bởi vì nếu mà ở cái bước chốt thì là các bạn là cái nhà tư vấn, các bạn không có tập trung vào cái bước đấy đâu. Yeah, you want to wait for your buyer to say yes to you. Thì chúng ta luôn luôn là chờ đợi cái người khách hàng để nói có, để nói rằng là muốn mua từ chúng ta. Rather than you assume close or you ask for a sales. Thay vì cái việc là chúng ta chốt, giả định chốt và chúng ta hỏi người ta để chốt. Let's say you are so desperate for sales now. Và thử nói rằng ví dụ như các bạn đang rất là tuyệt vọng về bán hàng. So like I said that you need to change, right? Thế nên là như là tôi nói rằng là chúng ta cần phải thay đổi. So now we talk about the casa strategy. Vậy thì bây giờ chúng ta nói về cái chiến lược casa. From a hunter. Từ from a counselor, sorry. Từ from cái a nhà tư counselor. vấn. You want to move to a hunter. Và bây giờ các bạn muốn trở thành một cái người thợ săn. That means you want to close sales. Rằng là chúng ta muốn chốt sale. You see, your mindset already set up that, oh no, I'm very uncomfortable if I try to push for a sales. Và ví dụ như là cái tư duy của chúng ta rằng là tôi cảm thấy rất là khó chịu khi mà tôi phải bán hàng như thế này. So you see, the mindset is a very big thing altogether. Thế nên right? các bạn mới nhận thấy một điều rằng là cái tư duy là một cái điều cực kỳ là một cái điều lớn. So now you gotta tell yourself, how do I shift my mindset? Vậy thì bây giờ chúng ta cần phải nói với bản thân mình làm như thế nào để chúng ta có thể chuyển đổi được cái tư duy. From a counselor to a hunter. Để có thể từ cái nhà tư vấn sang cái người thợ săn. For example, ví dụ, you can set up an agenda. Các bạn có thể là thiết lập cái đầu mục tiêu with your customers. Với cái người khách hàng. To say that, look here, after I present this, I have to come to a point of closing. Rằng là sau khi mà tôi thuyết trình cái này xong thì tôi phải đi đến một cái điểm là tôi phải chốt. I need you to make a decision. For example, tôi cần bạn phải ra quyết định. So your agenda is already set because most of the time
counselor don't want to set agenda. Và thế nên là cái đầu mục, những cái mục tiêu của chúng ta đều đã được xác định, bởi vì là hầu hết thời gian ấy, những cái người nhà tư vấn người ta không xác định cái mục tiêu. So what is the skill that you need to do? Vậy thì bên cạnh đó ấy, thì đâu là những cái kỹ năng mà chúng ta cần? You must have a closing techniques, right? Đó chính là các bạn cần phải có được những cái kỹ thuật để chốt. So learn one of those few closing techniques, especially if you want to become a hunter. Thế nên là học một số những cái kỹ thuật chốt nếu mà các bạn muốn trở thành cái người thợ săn. Alright, one of the most powerful closing techniques is assume close. Và một trong những cái kỹ thuật mà chốt đơn mạnh mẽ nhất đó chính là chốt giả định. Counselor don't focus on closing, right? Và cái nhà tư vấn thì người ta không tập trung vào chốt. So your skill has got to be a closing skill. Thế nên là cái kỹ năng của các bạn cần phải tập trung vào cái kỹ năng chốt. Learn one of the techniques. Học một trong những cái kỹ thuật chốt. Then the last thing is accountability. Và cái cuối cùng đó chính là cái trách nhiệm giải trình. You know that sometimes if you are a counselor, và các bạn biết không, nhiều khi nếu mà các bạn là cái nhà tư vấn, you can bring along a hunter with you. thì các bạn có thể là mang một cái người thợ săn cùng với bạn. Get somebody that are focused on like your manager. Và ví dụ như là một số người như là người quản lý của bạn to come to with you để có thể đi cùng với bạn and try to use him to close the sales. và có thể sử dụng anh ấy để chốt được sale. Your focus is to actually your relationship, right? Và bạn chỉ có tập trung vào cái mối quan hệ thôi chẳng hạn. You just need somebody to try to close the sales for you. Thì chúng ta sẽ cần một số ai đó để có thể là cố gắng chốt sale So cho you chúng ta. try to create a system. Thế nên là chúng ta cố gắng để tạo ra được cái hệ To thống get someone to help you. để có thể giúp ai đó để giúp đỡ chúng ta. Yeah, because your outcome is. Bởi vì là cái đầu ra của mình là phải là đơn hàng mà. So this is the example of a counselor to a hunter. Vậy thì đây chính là một cái phần từ cái nhà tư vấn đến cái người thợ săn. Another example again. Một cái ví dụ khác nữa. You do presentation. Và bạn thuyết trình bán hàng chẳng hạn. You can present like a hunter. Bạn có thể là thuyết trình như là một cái người thợ săn. You don't care. Mình không quan tâm. Just quit looking out for closing signal and try to close the sales. Chỉ có cố gắng đi tìm kiếm những tín hiệu mua hàng và chốt. You just want to focus a lot, nothing but the benefit. That's all. Mình không có tập trung gì nhiều, chỉ có tập trung vào cái lợi ích. Use high pressure selling. Sử dụng cái chiến lược bán hàng mà đặt cái áp lực cao. But if you're a counselor, nhưng mà nếu bạn là cái nhà tư vấn, you just spend most of the time talking, building trust. Thì bạn dành nhiều thời gian để các bạn có thể nói và các bạn để có thể xây dựng được lòng tin, sự tin cậy. Sometimes feel bad to talk about your business, Và nhiều khi mà chúng ta nói về kinh doanh với nhau thì chúng ta cảm thấy rất là tệ. Because you keep thinking what the clients think. Bởi vì là mình cứ liên tục là nghĩ về cái điều mà người khách hàng nghĩ. So you want to move from a counselor to a hunter. Vậy thì bây giờ mình muốn chuyển từ cái người nhà tư vấn sang cái người thợ săn. It's really to focus on some presentation skill. Thực sự là tập trung vào những cái kỹ năng thuyết trình. Short presentation skill. Một cái kỹ năng thuyết trình cực kỳ là ngắn gọn. Right, your mindset, your attitude, really try to make sure that the persons that trusted you. Và cái thái độ tư duy của các bạn rằng là đảm bảo rằng là cái người đấy, because you're a counselor, you're able to build trust with the buyer. Bởi vì là các bạn là cái nhà tư vấn, thế nên là các bạn dễ dàng để có thể xây dựng được cái sự tin cậy với cái người đó. The buyer would have trusted you. Cái người đấy người ta đã tin các bạn rồi, đã tin cậy các bạn rồi. Hunter is very straightforward. Và cái người thợ săn cực kỳ là đơn giản. You do a presentation that keep focusing on the benefits. Và bạn làm một cái bài thuyết trình tập trung vào cái lợi ích. Alright, so what you do is that you are directed to urgencies of closing. Và khi cái lúc đó là cái lúc mà chúng ta đi thẳng tới trực tiếp về cái vấn đề, cái độ cấp thiết của cái việc chốt. So the whole idea of STM Vậy thì cả cái ý tưởng của STM is to be able to consciously tell myself that look here, I need to be a hunter. Thì cần phải nói với bản thân mình rằng là tôi là một cái người thợ săn. Alright, although I'm a counselor. Tôi cần phải trở thành cái người thợ săn. Bây giờ tôi là cái nhà tư vấn nhưng tôi cần trở thành cái người thợ săn. I need a certain kind of knowledge, new knowledge. Tôi cần một số những cái kiến thức nhất định. The shift of my mindset and attitude. Tôi cũng cần một số những cái sự chuyển đổi từ cái tư duy cũng như là thái độ của tôi. New skill. Những cái kỹ năng mới. You are no more focusing on the person, you got to focus on the result. Và bây giờ không có tập trung vào cái người đấy nữa mà mình cần phải tập trung vào cái kết quả. Yeah, so that's how we shift. Thì đấy chính là cái cách mà chúng ta đã thay đổi, chúng ta sẽ chuyển đổi. It is a situations that you got to keep on be aware of. Mà là cái tình huống mà các bạn phải liên tục là nhận thức được. That's why I use the principles of awareness before change. Đấy là lý do tại sao mà tôi
sử dụng cái chiến lược là nhận thức trước khi thay đổi to help all of us to sell better để có thể giúp tất cả chúng ta bán được tốt hơn by using the 6 metaphor strategy. bằng cái việc mà chúng ta sử dụng cái 6 hình mẫu ẩn dụ. The profiling tool like STM Nhưng cái công cụ hình mẫu như là Only- STM helps you to be aware. nó chỉ giúp bạn để có thể nhận thức thôi. The change is the most important part of it. Và cái sự thay đổi là cái phần quan trọng nhất. But at least you are aware. Nhưng mà ít nhất là các bạn nhận thức. And some of you are there in the sales. Và đối với các bạn mà các bạn đang ở trong ngành bán You hàng, know that every person that we meet, và các bạn biết được rằng đối với mỗi cái người mà mình gặp even we plan for it, thì chúng ta cũng có thể là lên kế hoạch cho nó, it will change. thì nó cũng sẽ thay đổi. When it change, we need to respond immediately. Kể cả là khi chúng ta lên kế hoạch rồi thì nó vẫn có thể thay đổi, và khi mà nó thay đổi như thế thì chúng ta phải thay đổi, chúng ta phải trả lời phản hồi nó một cách ngay lập tức. And using the 6 strategy Và chúng ta hãy sử dụng cái chiến lược 6 hình mẫu, will just help you to be easier và nó sẽ giúp cho các bạn dễ dàng hơn to remind yourself để có thể là nhắc nhở bản thân, and also help to train your people too. và để có thể là đào tạo cho những cái người của mình nữa. Like you tell this person, hey, today you go out there, you must be a hunter. Ví dụ như mình nói với cái người này rằng là ok, hôm nay bạn đi ra ngoài kia bạn phải trở thành cái người thợ săn. Straight away, your salesperson understand. Và một cách thật là nhanh chóng và ngay lập tức là cái người đấy người ta hiểu được. You just make it easier for them to change. Mình sẽ làm cho nó dễ dàng hơn cho họ để có thể thay đổi. Instead of spending a lot of time training the person and trying to convince the person. Thay vì cái việc là mình dành quá nhiều thời gian để có thể là đào tạo cũng như là thuyết phục họ. So it reduces your training time. Thế nên là nó sẽ giảm thiểu được cái thời gian đào tạo. And make sure that the persons are more effective. Đảm bảo rằng là những cái đó nó sẽ trở nên hiệu quả hơn. Yes, that's how the STM works. Thì đấy chính là những cái cách những cái cách hoạt động của STM. Thank you. Third, actually, unconscious behavior is just virtual behavior. Nói một cách cơ bản thì đó chính là cái hành vi vô thức, nó chính là cái hành vi ảo của chúng ta. Because unconscious behavior or virtual behavior, we call it, actually comes from your mindset, your attitude model. Và bởi vì là cái hành vi vô thức hay là cái hành vi ảo ấy thì nó cũng là một giống nhau, và nó đến từ cái tư duy cũng như là thái độ của chúng ta. So it is already unconsciously inside you. Và đấy là những cái gì nó đã vô thức ở bên trong các bạn rồi. It is also what we call the virtual behavior. Thì nó cũng chính là cái mà chúng ta gọi là hành vi ảo. Yes.